Na ơi, nên tập cardio trước khi tập strength hay là sau khi tập strength? Theo cái kiểu truyền thống thì thường là mọi người đi tập, mọi người sẽ chạy bộ ở trên máy chạy bộ, là làm nhảy dây các thứ gì đấy cho nó hơi nóng người khoảng tầm từ 5 đến 10 phút. Sau đó thì mình sẽ bắt đầu bài tập, đúng không? Nhưng mà cũng có một cái cách tập rất là hay, đấy là mình tập strength trước, sau đó cuối buổi tập thì mình mới tập cardio. Cái này thì mình học trong một cái app tập luyện thiết kế bài tập của một chị, xong tự nhiên bây giờ quên tên rồi, nhưng mà hồi xưa mình rất là thích chị đấy luôn. Thì chị đấy có cái cách xếp bài tập là sẽ cho tập strength trước, sau đó thì mới có 10 phút finisher ở cuối cái buổi tập đấy là chạy máy bằng cardio. Thì khi mà mình tập theo thử cái plan của chị đấy thì mình cảm thấy là nó có một cái hiệu quả nhất định, và mình rút ra được một cái kinh nghiệm rằng là bạn nên tập cardio trước hay sau khi tập strength nó sẽ phụ thuộc vào mục đích tập luyện của các bạn. Ví dụ mục đích của tập luyện các bạn là đốt thật nhiều calo, và cái mục tiêu tập luyện của ngày hôm đấy là tập cho hệ tim mạch, có nghĩa là tập cardio, thì bạn có thể là tập cardio trước, sau đó thì bạn kết hợp những cái bài tập strength ở giữa, sau đó lại tiếp tục tập cardio thì nó rất là hiệu quả. Nhưng nếu bạn là một người đang muốn rèn luyện sức mạnh cơ bắp, tức cái buổi đấy bạn muốn tập trung vào tập rèn luyện khối lượng cơ bắp, thì các bạn không nên tập cardio vào lúc đầu, nên tập strength trước, sau đó cuối buổi thì mình có thể tập HIIT hoặc là tập Tabata, tức là tập cardio mà kiểu khoảng tầm từ 5 đến 10 phút thôi ấy, tăng nhịp tim lên nhanh hết mức. Lý do là tại vì nhá, nếu các bạn tập cardio trước thì nó sẽ có một cái tác dụng là làm cho các bạn toát mồ hôi thôi, chứ lúc đấy thì mới bắt đầu nó chưa thể đốt được calo gì cả. Nó sẽ không làm cho bạn có đủ 100% sức lực để tập strength thật là nặng và hiệu quả tối đa vào cái đoạn mà bạn tập strength. Còn nếu như mà bạn để dành sức lực 100% sức đấy, bạn tập tối đa hết giới hạn của bạn trong những cái động tác tập strength đấy, sau đó đến cuối buổi kiểu như là chân bạn đã bã rồi, còn bao nhiêu đấy thì bạn đốt nốt vào cái phần cardio thì nó sẽ rất là mỏi. Đúng như kiểu là bạn đã tập đến 98% rồi, xong bạn đẩy maximum lên 100% nữa, chỉ còn một tí ở cuối thôi. Nhưng mà tập cardio nặng vào cái buổi khoảng 5 đến 10 phút ở cuối cái buổi tập ấy, nó rất là hiệu quả. Nó gọi là finisher ấy, kiểu kết thúc không còn cái gì vắt kiệt luôn. Đấy thì đấy là một cái cách tập luyện mà mình cảm thấy nó rất là hiệu quả. Thế nên là lời khuyên của Na là nếu các bạn có một cái buổi tập mà chuyên về sức mạnh cơ bắp thì các bạn nên hãy thử cái việc là tập strength trước, sau đó đến cuối buổi thì tập HIIT và Tabata để xem là nó có hiệu quả, nó có mệt và nó có đốt được nhiều calo hơn, và lúc đấy chân bạn kiểu nó đã bã rồi, nó có bã hơn nữa không nhé.